Bình minh đầu tiên trên Savannah cổ đại, sương mù huyền ảo cuộn mình, nhịp sống châu Phi thức tỉnh cùng đàn chim cổ đỏ. Giọt sương đêm long lanh, phản chiếu ánh nắng ban mai, chậm rãi lan đi, nhỏ nhẹ, thầm thì về một ngày tươi mới. Dưới gốc acacia, nhóm người hominin cuộn mình ngủ yên, hơi thở đều đặn, một sự gắn kết ấm áp giữa thiên nhiên hoang dã. Một cá thể cái từ từ chống tay đứng dậy, tư thế thẳng đứng, đó là khoảnh khắc bản lề trong sự tiến hóa của loài người chúng ta. Rồi thêm hai cá thể nữa cũng đứng thẳng lên, giọt nước mắt hạnh phúc, họ như tuyên bố với thế giới rằng chúng tôi là hominin. Sau đó cả nhóm còn lại cũng đồng loạt đứng thẳng, hít thở sâu cùng một nhịp, họ là tổ tiên của loài người chúng ta ngày nay. Một cá thể đực có vẻ như là trưởng nhóm, dạo quanh nơi ở, mắt quan sát với sự cảnh giác. Một hành trình mới bắt đầu, 7 bóng hình di chuyển thành hàng, băng qua cỏ cao, tay dài đung đưa theo nhịp đi. Bàn chân rộng chạm đất, in dấu nông trên bùn ẩm, mỗi bước đi là một sự khẳng định về khả năng đứng thẳng. Họ dừng lại, ánh mắt tò mò hướng về bụi cây thấp, giọt nước mắt hạnh phúc khi tìm thấy những thứ ăn được. Họ khéo léo gạt tìm dưới lá, một ổ mối đất lộ ra, trí thông minh sơ khai của loài hominin trong việc tìm kiếm thức ăn. Họ sử dụng cành khô như một công cụ, đâm nhẹ vào tổ, lũ mối trắng bắt đầu bò ra, một bữa ăn giàu chất dinh dưỡng. 3 cá thể cùng nhau, hốt mối vào lá gói lại, sự chia sẻ và phối hợp là chìa khóa của cuộc sống bầy đàn. Những chiếc lá cuốn đầy mối trắng, một món quà từ thiên nhiên vô cùng quý giá giữa cuộc sinh tồn. Để lại cành khô gãy bên tổ mối, họ tiếp tục di chuyển, những cuộc hành trình mưu sinh không ngừng nghỉ. Họ đi dọc theo bờ sông cạn, lòng sông rộng chỉ còn vệt ẩm nhỏ giữa đất đá nứt nẻ. Khao khát tìm nước, một cá thể dẫn đầu cúi người, hai tay cào sâu vào lớp đất đá, giọt nước mắt hạnh phúc vì đã tìm ra cách. Họ đã hiểu rằng dưới lớp đất đá ấy có chứa nước ngầm, mọi người cùng nhau dùng tay đào thành một cái hồ để lấy nước. Họ vui mừng đứng ngắm nhìn thành quả, họ sẽ bảo vệ nguồn nước, một sự đoàn kết tối cao nguyên thủy. Những giọt nước tí tách rơi, đó là sự sống được rỉ ra từ lòng đất khô cằn dưới trời nắng gắt. Họ đã có nước dùng, một cá thể sung sướng uống ngụm nước quý giá, nước chảy xuống cằm, làm ướt lông ngực. Họ đoàn kết cùng nhau hái lượm trái cây, một món quà từ thiên nhiên. Nguồn thức ăn hiếm dần, họ lại phải di chuyển đi đến những nơi khác có nhiều hứa hẹn hơn. Họ sống đoàn kết, chia sẻ nguồn phần thức ăn hái lượm được trong ngày. Ăn xong, họ đồng loạt đứng dậy, băng qua Savannah vàng úa, họ hướng về phía trước, nơi có những điều cần khám phá. Mặt trời lên cao, cỏ chuyển màu vàng cháy, sự khắc nghiệt của mùa khô đang bao trùm vùng đất. Hồ lớn đã khô cạn, lớp bùn nứt nẻ vỡ vụn dưới sức nóng, môi trường đang thay đổi nhanh chóng. Trên sườn đồi cao, nhóm người hominin đứng thẳng, tai dựng cao, họ đang đánh hơi không khí, họ đang tìm kiếm. Có một đàn linh dương hoảng loạn chạy xa, bụi mù đỏ bay lên, các dấu hiệu của hiểm nguy và sự khô hạn. Cá thể dẫn đầu gõ cây gậy xuống đất, thịch, thịch, một tín hiệu tốt về nguồn thức ăn gần đây. Cả nhóm vui mừng phát hiện và ánh mắt hướng về đồi mối cách đó không xa, lại một chiến lược mới bắt đầu. Họ leo đồi mối, chân hai bám chắc vào đất vụn, tay dài hỗ trợ thăng bằng, vượt qua khó khăn bằng đôi chân. Một bàn tay cào sâu vào một tổ mối, một nguồn thức ăn dồi dào, và cũng là một nơi kiếm sống lý tưởng. Rồi họ bỗng phát hiện thấy một cái hang đá dùng làm nơi trú ẩn, cả nhóm reo lên sung sướng. Dưới ánh nắng gắt, 7 cá thể hominin sung sướng, khám phá phía bên trong cái hang cho nơi ở mới vừa phát hiện được. Họ đã quyết định ở lại hang đá này, một chỗ ẩn nấp an toàn giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Hoàng hôn rực lửa, một vệt khói đen dày đặc bốc lên từ cháy rừng, nguy hiểm đang đến gần. Tiếng gió hú mang theo hơi nóng, cỏ Savannah lay mạnh, sự im lặng bị phá vỡ bởi tiếng gầm thét của thiên nhiên. Trên đỉnh đồi cao,
Lửa bắt đầu lan nhanh đuổi theo sát chân của họ. Cá thể dẫn đầu duỗi tay thẳng, chỉ về phía lửa, một quyết định dứt khoát, một hướng đi mới. Cả nhóm đồng loạt tuân theo, một sự tin tưởng tuyệt đối vào người dẫn dắt. Họ chạy xuống đồi, tay vung nhịp nhàng, bụi mù bay lên, chạy đua với ngọn lửa đang tiến đến. Chạy xuyên qua cỏ cháy, giữ khoảng cách đều, nhịp bước chân dồn dập, hướng về nơi có hy vọng. Mục tiêu đến của họ là con suối nhỏ cuối Savannah. Họ chạy thẳng, ánh mắt kiên định. Họ chạy đến suối nhưng nước đã cạn khô, trơ đáy, thất vọng và nguy hiểm kề cận. Một vài cá thể hominin chạy đi tìm nguồn nước khác và họ đã tìm thấy con suối có nước. Cả nhóm dùng tay moi đất đá, cố gắng tạo dòng chảy dẫn về nơi rừng đang cháy. Họ đã hợp tác, tập trung, không một giây lãng phí. Có hai cá thể khác đứng trên canh chừng lửa, vẫy tay báo hiệu, gió đưa lửa sắp đến rồi, mọi người hãy nhanh lên. Nước đã được khơi thông, ánh sáng hoàng hôn đỏ phản chiếu lấp lánh, sự sống đã được trở lại. Nước chảy thành dòng hướng về phía rừng cháy, cả nhóm im lặng đứng nhìn, giây phút bình yên, họ đã chiến thắng. Bình minh sau cơn bão lửa, một nửa vùng Savannah cháy đen, một nửa còn vàng úa vì ảnh hưởng bởi trận cháy kinh hoàng. Nhóm người hominin ngồi trước một tổ mối lớn, hơi thở đều đặn, nhìn xuống lớp tro tàn. Họ khéo léo nhặt hạt acacia còn sót lại từ trong đám tro tàn, một biểu tượng của sự tái sinh. Cả nhóm đào những cái lỗ nhỏ quanh tổ mối, không chỉ tìm thức ăn, họ đang làm điều gì đó lớn lao hơn. Mỗi cá thể đặt một hạt xuống lỗ, phủ nhẹ đất cho lên trên, họ đang gieo những hạt mầm hy vọng. Họ khéo léo dùng lá lấy nước làm ẩm đất, nuôi dưỡng hạt mầm. Một nhóm người hominin khác, lông xám bụi tro, xuất hiện từ phía cháy, họ đang bị tổn thương bởi bão lửa. Nhóm người hominin chủ nhân đứng dậy, họ cùng vẫy tay đón chào, một lời mời gọi về sự che chở và chia sẻ nguồn nước. Cá thể dẫn đầu chỉ tay về hồ nước lấp lánh, nơi có nước, có sự sống, có sự sẻ chia. 12 cá thể, từ hai nhóm cùng đào mở rộng hồ, sức mạnh hợp nhất vì sự sống còn, nước lan dần, rửa trôi bụi tro. Cá thể dẫn đầu của nhóm mới đến đặt hòn đá tròn bên hồ, một ranh giới được ngăn chia, dấu hiệu của sự khởi đầu của văn minh. Nước về dâng đầy hồ, phản chiếu bầu trời xanh cho một tương lai tươi sáng. Savannah giờ đây một nửa cháy đen, một nửa vàng xanh, đồi mối và hồ nước là trung tâm của sự sống. Cả hai nhóm đứng thành vòng tròn lớn trên đồi cao, họ là 12 nhịp đập cùng nhau sống chung hòa bình. Hơi thở họ đồng nhịp vang vọng, họ là một, những hạt mầm đã được gieo, nguồn nước đã được mở. Ngực phập phồng, nhưng mạnh mẽ, ánh mắt của người dẫn đầu nhìn thẳng phía chân trời, anh đang xúc cảm về một tương lai tốt đẹp. Đàn chim cổ đỏ bay qua, tiếng kêu vang, âm thanh của sự sống đang trỗi dậy. Mỗi hạt mầm bạn gieo hôm nay không chỉ là hy vọng, nó chính là một nhịp đập cho một sự sống mà bạn đã cứu. Hãy tham gia cùng nhịp đập rừng xanh, đừng chờ đợi những thiên tai đang đến, hãy trồng cây hôm nay. Hãy là một phần của hành trình tiến hóa này, đăng ký kênh và theo dõi để giữ nhịp đập rừng xanh luôn sống mãi.